với không khí Tết như thế này thì chúng mình sẽ có một thử thách rất phù hợp với không khí Tết. Đó là các bạn người mẫu của BYB sẽ chơi một trò chơi Squid Game. Nhưng trò chơi này nó sẽ rất là phù hợp với học viện chúng mình vì các bạn sẽ tạo dáng thật đẹp của người mẫu nha các bạn nhé. Các bạn ơi, và nhắc đến Tết thì các bạn sẽ nghĩ đến cái gì? Gà luộc bánh chưng. Gà luộc bánh chưng. Xong mâm ngũ quả thì ở đây có rồi nhá. Nhưng mà ở kia cô sẽ có lì xì dành cho các bạn chiến thắng thử thách ngày hôm nay. Để tăng độ khó, đầu tiên là chúng mình sẽ có 3 vòng. Mỗi một vòng chúng mình khi mà cô đếm 1, 2, 3, 4, 5 cô quay xuống thì các bạn sẽ phải đứng vào một dáng đứng, dáng ngồi hoặc dáng một chân của các bạn mà cô đã chụp sẵn. Nếu các bạn không làm đúng dáng đấy thì các bạn sẽ bị loại. Nếu các bạn cử động các bạn cũng sẽ bị loại. Nếu các bạn chạm tay vào tường, chạm tay vào gương, chạm tay vào ghế các bạn cũng bị loại. Rồi, và cái yêu cầu số 2 của phần này đó là chúng mình chỉ có duy nhất 3 vòng, có nghĩa là 3 lần cô quay lại đếm. Khi hết 3 vòng mà bạn nào chưa về đích thì cũng bị loại. Và tham gia thử thách ngày hôm nay của bảng số 1, bảng người mẫu chuyên nghiệp của chúng mình thì sẽ gồm 5 bạn có độ tuổi số 2, đấy là các bạn tuổi teen. Và độ tuổi thứ 3 tham gia trò chơi này của chúng mình đó là bảng người mẫu nhí. Đầu tiên là Levi. Tiếp theo là Hà Linh, cô gái cười nóng nhất học viện. Rồi, sau đến Tuệ Phi, búp bê học viện này. Phương Trinh ạ, cây hài của học viện. Rồi, cuối cùng là Bảo My. Và bây giờ sẽ bắt đầu thử thách nhá. Xịn. Các bạn ơi, và vừa rồi thì Levi đã xuất sắc chạy lên để nhận được lì xì. Còn các bạn ơi, vì với cái không khí Tết này cô nghĩ rằng chúng mình ai cũng sẽ nhận được lì xì để trong không khí thêm vui nhá. Và cô sẽ mời các bạn sẽ được chọn dần theo thứ tự. Rồi. Ủa, Phi. Tiết mục rất là vui đây, các bạn sẽ thử bóc lì xì xem các bạn được mừng tuổi thi như thế nào rồi. Mời người chiến thắng của phần thi này. Trời ơi, ôi nó xịn, ông người chiến thắng rồi. Và tham gia trò chơi ngày hôm nay thì sẽ có bạn Bảo Châu sinh năm 2012, Phương Anh 2009, Levi sinh năm 2012, Thu Phương sinh năm 2011, Quỳnh Anh sinh năm 2012 và Hà Vi cũng sinh năm 2012 đấy các bạn ơi. Rồi các bạn ơi, cô mời tất cả các bạn đứng dậy nào. Cô mời các con đứng dậy. Và các con ơi, những cái lì xì này cô vẫn tặng cho con và sẽ tặng theo thứ tự chọn là những bạn nào gần đích nhất. Rồi, đầu tiên mời Phương Anh chọn trước đi. Hả? Con này. Thôi, con đi xuống đi. Đây, con chọn đi, cái thôi. Nhanh lên, giật tôi xuống. Rồi, tiếp theo là Bảo Châu. Khéo cái người giật cuối cùng lại là những người được nhiều nhất đấy chứ. À, cái đấy à? Rồi, Levi, cô mời Levi. Đấy.
Và bây giờ là cái phần hồi hộp nhất. Cô mời các bạn chiến thắng bóc lì xì trước. Rồi con. Quá giỏi. Không ai. Quỳnh Anh. Ô tí, ngồi ra. Con đấy. Xịn. 200. Chào có ba có kiện. Thế là mệnh giá to ở hết những người không thắng rồi. Rồi đây là 3 bạn mà không về đích nhưng vẫn có lì xì nào. 500 à? 100. Ok. Rồi đến con. Rồi khiếp thì phải thế này. 500 không? Con nốt xem con bao nhiêu. Ôi con ơi, có cái gì ở cỡ đó. Và ngày hôm nay tham gia thì có bạn Giang, có bạn Như Ý, Khánh Ngọc, Tú Anh và bạn Gia Linh. Các bạn ơi, các bạn đã hiểu hết luật rồi đúng không? Các bạn đã sẵn sàng chưa? Rồi. Đây, chúng mình sẽ bắt đầu trò chơi ngay bây giờ nhá. Ok, chuẩn bị xong rồi đúng không ạ? Sợ thế, trông căng thẳng thế. Vui lên, lì xì này. Dịp Tết này các bạn có muốn nhận lì xì không? Để cho chúng mình thật là vui thì cho dù các bạn chưa đến đích, nhưng các bạn nào càng gần đích thì cô sẽ cho các bạn chọn trước. Đầu tiên là Gia Hân. Ok. Rồi, tiếp theo là Tú Anh. Ôi, sợ đấy. Và bây giờ là một cái giây phút rất là hồi hộp. Cô xin mời hai bạn chiến thắng trong trò chơi lần này tiến lên một bước bóc trước để xem hai bạn có may mắn không nhá. Ôi hồi hộp nhở, hay là cô bóc? 100. Ok, vẫn ok con yêu à? Thật ra, tại sao? Vẫn đủ quá, ok. 100. Ok. Quá xịn các bạn ơi. Và các bạn ơi, chúng mình đã kết thúc thử thách đầu tiên của năm mới. Và chúc tất cả mọi người đang theo dõi BYB Academy một năm mới an khang thịnh vượng, thật nhiều niềm vui. Và các bạn đừng quên like và sub kênh của chúng mình nhé. Chúc mừng